Cuối thế kỷ 14, trong lịch sử Đại Việt, có một vụ án khiến máu chảy đỏ cả sân triều. Hơn 370 con người, từ quan lại, tướng lĩnh đến đàn bà trẻ nhỏ, tất cả bị xử tử chỉ trong một ngày. Người ta gọi đó là oan án Đốn Sơn. Kẻ đứng giữa vụ án ấy không phải tội phạm, không phải giặc ngoại xâm, mà lại là một vị tướng từng cứu quốc gia khỏi hiểm họa phương Nam, Trần Khát Chân. Tại sao một anh hùng giết vua Chiêm, giải cứu Thăng Long lại bị đưa lên đoạn đầu đài? Vì trung thành hay vì chính trị vô tình? Hãy cùng trở lại năm 1399 để nghe câu chuyện bi tráng về vụ án Trần Khát Chân. Trước khi cùng bước vào hành trình ngược dòng lịch sử để tìm hiểu vụ án Trần Khát Chân, đừng quên ủng hộ kênh bằng cách nhấn like, đăng ký và bấm chuông thông báo để mỗi khi ngàn năm Việt kể lại những câu chuyện bi tráng của lịch sử Việt, bạn sẽ là người đầu tiên đón xem. Trần Khát Chân là một tướng lĩnh Đại Việt cuối thời Trần. Ông nổi bật với việc chỉ huy quân đội chống lại các đợt tấn công của Chiêm Thành và đánh bại vua Chiêm là Chế Bồng Nha trong trận Hải Triều năm 1390. Ông sinh năm Tân Sửu, tháng Chạp, năm Thiệu Khánh thứ nhất, 1370, tại làng Hà Lãng, phủ Vĩnh Ninh, nay là xã Hà Lương, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa. Trần Khát Chân là hậu duệ của Bảo Nghĩa Vương Trần Bình Trọng. Cha ông là Trần Vi Nhân, một thầy thuốc, mẹ ông là Đặng Thị Thục. Năm 1388, Trần Khát Chân đỗ thái học sinh, bước vào chốn quan trường với trí thức và hoài bão của tuổi trẻ. Tháng 11 năm Kỷ Tỵ 1389, quân Chiêm Thành tấn công Thanh Hóa, đánh vào Hương Cổ Vô. Vua Trần Thuận Tông sai Hồ Quý Ly đem quân chống giữ. Sử chép: giặc đắp nhăn dòng sông ở Thượng Lưu, quan quân đóng nhiều cọc để đối địch. Ngày 20, giặc mai phục quân và voi, giả bỏ trại mà về. Quý Ly chọn những quân tinh khỏe gọi là quân Cảm Tử, đuổi theo để đánh. Quân thủy nhổ cọc ra đánh, giặc bèn phá đập chắn nước, cho voi xông ra. Tướng coi quân Hữu Thánh Dực là Nguyễn Chí bị giặc bắt, còn các quân tướng khác 70 người đều chết. Quý Ly để tỳ tướng Phạm Khả Vĩnh ở lại cầm cự với giặc, còn mình thì trốn về. Quân Chiêm tiếp tục tiến ra Bắc, đóng trên sông Hoàng Giang. Kinh thành Thăng Long rơi vào hỗn loạn. Trong tình thế ấy, Thượng Hoàng sai Trần Khát Chân, khi đó chỉ là một võ quan cấp thấp, đem quân Long Tiệp chống giặc. Ông khẳng khái rơi nước mắt lạy tạ trước khi lên đường. Ngày 23 tháng Giêng năm Canh Ngọ 1390, tại sông Hải Triều, Trần Khát Chân bày phục binh ở ngã ba sông Hải Triều và Nhị Hà. Trong đoàn quân Chiêm có 3 Lậu Kê. Vì bị trách phạt, hắn trốn sang quân nhà Trần và chỉ điểm. Thuyền sơn màu xanh chính là thuyền của Quốc Dương. Khát Chân lập tức cho quân tập trung hỏa lực. Chế Bồng Nga trúng đạn mà chết. Quân giặc tan tác. Nguyên Diệu, tông thất nhà Trần theo Chiêm, trắc đầu Bồng Nha mang về, nhưng bị giết ngay. Trần Khát Chân sai đưa thủ cấp vua Chiêm về báo tin thắng trận. Đêm ấy, Thượng Hoàng Nghệ Tông vui mừng ví chiến thắng chẳng khác gì Hán Cao Tổ khi thấy đầu Hạng Vũ. Thiên hạ thở phào. Để thưởng công, vua phong Khát Chân làm Long Tiệp bổng thần nội vệ thượng tướng quân, gia phong Vũ Tiết Quan nội hầu, cấp thái ấp, trong đó có cả dùng kẻ mơ. Năm 1394, Thượng Hoàng Nghệ Tông mất. 4 năm sau, năm 1398, Hồ Quý Ly buộc Thuận Tông nhường ngôi cho con trai An mới 3 tuổi. Năm 1399, ông ta sai người giết Thuận Tông. Hồ Quý Ly xây dựng thành Tây Đô ở Thanh Hóa, con đường lát đá thẳng tới núi Đốn Sơn dài tới 3.000 thước, được truyền rằng chính Trần Khát Chân đốc dựng. Những hành động ấy khiến nhiều quan lại trung thành với nhà Trần bất mãn. Họ bí mật cấu kết tìm cách giết Hồ Quý Ly, trong số đó
có Trần Khát Chân và Trần Nguyên Hãn. Mùa hạ năm 1399, Hồ Quý Ly tổ chức hội thề trên núi Đốn Sơn. Quý Ly ngồi trên lầu nhà Khát Chân để xem. Thích Khách Phạm Thu Tổ và Phạm Lưu Tất cầm gươm chuẩn bị ra tay. Nhưng đúng lúc ấy, Khát Chân lại trừng mắt ra hiệu ngăn. Quý Ly chột dạ, lập tức xuống lầu, vệ sĩ bao quanh. Phạm Lưu Tất ném gươm, than rằng chết uổng cả lũ thôi. Âm mưu bại lộ. Ngay sau đó, Hồ Quý Ly hạ lệnh xử tử các tôn thất Trần Nhật Đôn, Trần Khát Chân, Phạm Khả Vĩnh, Hà Đức Lân, Lương Nguyên Bưu, Phạm Ông Thiện, Phạm Ngưu Tất, cùng hơn 370 người bị giết, gia sản bị tịch thu, con gái bị bắt làm tỳ, con trai từ 1 tuổi trở lên hoặc bị chôn sống hoặc bị dìm nước. Dư đảng bị lùng bắt nhiều năm không dứt. Đại Việt Sử Ký Toàn Thư chép, người đời truyền rằng Khát Chân khi sắp bị chém, lên núi Đốn Sơn gào thét 3 tiếng. Chết qua 3 ngày, sắc mặt vẫn như sống, rồi nhặn không dám bậu vào. Sau đó gặp đại hạn đảo Vũ thì ứng ngay. Sử thần Mô Sĩ Liên than, đáng tiếc chỉ vì do dự mà đến nỗi bại vong. Sau vụ án, lực lượng chống đối bị xóa sạch. Năm sau, Hồ Quý Ly chính thức cướp ngôi, lập nên nhà Hồ. Nhưng triều đại ấy chỉ kéo dài 7 năm, rồi thất bại dưới vó ngựa quân Minh. Về sau, các triều đại đều sắc phong Trần Khát Chân và Trần Nguyên Hãn làm thượng đẳng phúc thần. Quê ông, làng Hà Lương, cùng nhiều nơi khác như Kẻ Mơ, Hà Nội, Ninh Bình đều lập đền thờ. Tên ông được đặt cho phố ở Hà Nội, trường trung học tại Vĩnh Lộc. Người dân quê hương còn kiêng chữ Chân thay bằng Cẳng để giữ sự tôn kính. Trần Khát Chân, từ anh hùng diệt chim đến tử tù dưới tay quyền thần, cái chết của ông cùng gần 400 người khác đã trở thành một vết thương đỏ máu trong lịch sử. Nhưng cũng để lại bài học: trung thành cần đi cùng trí tuệ. Công lao chưa chắc bảo vệ được tính mạng nếu chọn sai thời thế. Dẫu vậy, nhân dân vẫn thờ phụng, vẫn ghi nhớ, bởi Trần Khát Chân không chỉ là một tướng lĩnh mà là biểu tượng của lòng trung nghĩa, dẫu bi thương. Câu chuyện về Trần Khát Chân khép lại, nhưng những bài học về lòng trung nghĩa và sự khốc liệt của quyền lực vẫn còn vang vọng. Nếu bạn muốn tiếp tục đồng hành, khám phá thêm nhiều sự kiện ít người biết trong lịch sử dân tộc, hãy nhấn like, đăng ký kênh và bấm chuông thông báo. Ngàn năm Việt sẽ còn trở lại, mang đến những câu chuyện lịch sử làm bạn suy ngẫm và tự hào.